thơm mùi bông lài luôn á. Alo, xin chào cả nhà nha. Hi everyone. Cả nhà ơi, hôm nay Vi quay cây Pachylada. Cây Hoya này, cái bông nó đang nở, một cái bông đại là lớn luôn, cho cả nhà xem. Đây, đẹp không cả nhà? Rất là đẹp phải không ạ? Cái mùi nó như là mùi bông lài á các bạn. Nè, nguyên cả cây của Vi nè. Nó đẹp chưa? Cây này thì Vi để nó ở trên một cái kệ. Đó các bạn. Nó nằm ở đường sau kia kìa, các bạn thấy không ạ? Đó. Thì trên cái kệ này Vi cũng hỗ trợ thêm cái đèn. Cái đèn grow light này Vi mua ở Amazon đó các bạn. Hình như là khoảng 50 đô ha. Nó có 2 bóng. Thì cái đèn này thì Vi clip nó ngay cái kệ như vậy này. Dễ lắm. Này, mình chỉ có vặn vô ngay cái kệ nè. Là như vậy là được ha các bạn ha. Thì giúp nó có đèn thêm để cho nó phát triển tốt hơn. Tại vì mùa đông ở bên này nó cũng ít ánh sáng lắm các bạn. Mặc dù có cánh cửa sổ này, nhưng mà ánh sáng vô Vi cũng thấy rất là yếu. Cho nên Vi thêm đèn. Vi trồng ở trong một cái chậu này là chậu đất á các bạn. Thường á, Hoya của Vi thì Vi đa số là trồng ở trong cái chậu nhựa ha. Nhưng mà những cái cây nào mà có cái thân á, to với là lá rất là cứng dày thì nó nặng á. Cho nên Vi thấy Vi để ở trong một cái chậu đất như vậy thì cái cây nó sẽ vững hơn. Nếu mình để trong chậu nhựa đó thì nó dễ ngã lên ngã xuống lắm. Các bạn nào mà để trong chậu nhựa đó thì nên bỏ vô trong một cái chậu kiểng bằng sành đó các bạn, để giữ cái thăng bằng cho nó. Nhưng mà cây này thì Vi quyết định bỏ vô cái chậu đất như vậy luôn. Thì cái chậu đất này nó cũng có một cái lỗ thoát nước rất là lớn nha các bạn. Đó. Cây này là một cái cây Hoya Vi import từ Thái Lan á, của năm 2020. Tới bây giờ thì được khoảng 8 tháng rồi. Nhưng mà cây này đặc biệt sau Vi thấy nó lớn hơi chậm ha các bạn. Từ ngày Vi mua giờ thật sự là nó chưa có mọc lá nào luôn á. Nhưng mà nó lại ra hoa. Tại vì khi Vi nhận được cái cây á, là Vi đã thấy nó có một cái cồi nhỏ ở đây rồi này. Đây, nó tới đây. Thì Vi để yên vậy, mình không có bao giờ mình cắt những cái cồi cũ nha các bạn. Thì từ từ nó sẽ dài ra thêm chút rồi nó ra những cái nụ, xong rồi nó sẽ nở hoa. Đó, nó sẽ nở hoa từ ngay cái cồi cũ. Coi như tất cả những cái cồi cũ là mình nên để yên giống vậy, rồi nó cứ ra tiếp tục như cái bông này tàn nè. Vài bữa nữa đó là mình cứ để rồi nó ra tiếp tục thêm. Cái cây này đó thì cái loại Pachylada đó thì hình như tiếng người Việt Nam mình á hay kêu là lá xếp á các bạn. Thì Vi cũng học ở trên mạng rồi vậy thôi chứ Vi không có biết cái tên Việt Nam đó. Nhưng mà ở Việt Nam á, thì sự thật là người ta thấy cây này là rất là thường ha. Không có gì là quý hay sao á. Tại vì ở rừng Việt Nam thì chắc cũng có rất là nhiều. Nhưng mà ở bên Canada này của Vi đó thì mua cũng hiếm. Với là cũng không mua được cái cỡ size to này đâu. Cái này là Vi import đó, thì nó đã là như vậy rồi. Thì Vi cũng mong là nó mọc thêm. Nhưng mà Vi thấy nó chậm mọc quá. Nó cũng chưa mọc cái lá nào hết. Mà cũng 8 tháng nằm ở nhà Vi rồi đó. Chứ không có ít đâu. Nó thì hy vọng là mùa hè năm nay nó sẽ phát triển tốt. Chắc Vi sẽ đem nó ra đường Vi để cho nó mọc lẹ hơn. Thì Vi để ý những cái cây nào mà mình đem ra đường thì nó mọc nhanh hơn nha các bạn. Cách ở trong nhà thì Vi cũng chăm sóc y chang như những cây Hoya khác vậy đó. Dùng một cái đất rất là thoáng. Cái đất này là Vi cũng đó, cho nó một cái đất mix giống như vậy nè các bạn. Trong những video trước lúc nào Vi cũng nói về cái đất Airy Mix của Vi. Đó là đất Tropical Plant cộng với Perlite cộng với Orchid Boy cộng với Coco Hush. Thì nó ra một cái đất rất là thoáng. Mình tưới là nó ra liền, nước nó thoát ra liền ha. Rồi chậu thì lúc nào cũng phải lỗ thoát hết. Chứ mình đừng bao giờ mình trồng trong những cái chậu kiểng mà nó không có lỗ thoát á, thì
Nhiều khi các bạn trồng vào các bạn thấy nó ok ha, nhưng mà với thời gian lâu dài đó thì nó sẽ thúi và nó chết là chắc chắn luôn. Tại vì trong những cái chậu đó mình không có control được cái nước đâu, nước nó bị đọng ở dưới cái chậu á thì nó sẽ làm thúi rễ nha các bạn ha. Đó, thì cái mùi của cái cây này nè các bạn, rất là thơm luôn, mà cái mùi cũng thơm dễ chịu lắm. Vì cảm giác giống như là một cái mùi của một cái loại bánh, giống như mình làm bánh thì nó hay có cái mùi vani hoặc cái mùi jasmine đó, cỡ cỡ như vậy. Tại vì Vi ngửi những cái mùi á, Vi khó có tả ra được cái mùi là cái mùi gì lắm. Nhưng mà đại loại là cái mùi thơm nó dễ chịu ha, nó không có khó ngửi. Có nhiều cái bông á, nó thơm ngắt quá đó, cái khó mũi làm khó ngửi á, làm mình bị nhảy mũi này kia vậy đó. Như ông xã của Vi là ông không có chịu được những cái bông nào mà mùi thơm nhiều quá là ông bị hắt sùm, xong ông bị allergy luôn. Nhưng mà cái mùi này, cái bông này nó nở, Vi không nghe ông nói gì hết, có nghĩa là cái mùi nó cũng dễ ngửi đó, nó dễ chịu nè các bạn. Vi đụng cái lá thì nó rất là dày ha, các bạn thấy không? Trên cái lá nó có những cái ven nhẹ nhàng như vậy thôi đó, nhưng mà cái lá thì dày lắm. Những cái hôi da mà lá dày như vậy á, đặc biệt á, Vi thấy nó trồng dễ hơn những cái hôi da lá mỏng và cái nhánh nó mỏng á, như là hôi da curtisia á, các bạn biết không? Cái đó đó nhiều người trồng không được lắm, tại vì cái cành nó rất là yếu, nó mỏng, rồi nhiều khi á mình phát giác ra nó yếu là đã muộn quá rồi, tại vì cái cành nó đã ngoéo lại, nó không cứu được. Nhưng mà cái cây này nè, khi mà nó cần nước hay là cái gì đó là mình phát giác ra được liền à. Mình thấy cái lá nó hơi mềm mềm, mình đụng như hôm nay là bắt đầu Vi tưới được rồi đó, tại vì cái lá nó bắt đầu nó hơi mềm đó. Thì thường thường ở trong nhà thì khoảng chừng 7 ngày đến 10 ngày Vi tưới một lần. Tưới một lần á, là mình đợi cho cái đất nó khô rồi mình mới tưới lại. Cái đó là cái nhà của Vi thôi, nhưng mà các bạn cũng phải tùy theo trong nhà của các bạn là nó khô hay là độ ẩm nó cao, hoặc là các bạn có dùng một cái máy phun sương để giúp đỡ nó không. Ở trên cái bàn mà Vi để cái cây này nè, Vi cũng có một cái máy phun sương để giúp đỡ cho cái độ ẩm của cái cây. Tại vì mùa đông á, thì trong nhà mình nó khô, mình ở sưởi mà các bạn. Giống như các bạn thấy không, hôm nay khí hậu là rất là lạnh luôn, ở trong nhà mà Vi phải mặc áo vậy nè. Tại vì Vi thấy ở ngoài đường có 2 độ, cái trong nhà mình nó cũng lạnh, mặc dù mình cũng mở sưởi 23 độ đó. Cuối tháng 4 rồi mà trời ơi, khí hậu ở Canada này, nhất là cái vùng Quebec Montreal này các bạn, nó không có ấm như là Vi coi những video của những bạn Vancouver đó. Ở bây giờ nè là Vi thấy là có người họ trồng rau được, rồi có cái chị kia chỉ có cái nhà kính á, ở trong vườn chỉ là rau đã tốt rồi. Cái đó là khí hậu ở Vancouver. Còn khí hậu ở bên Vi thì thôi, bây giờ là chưa có cái gì đụng đậy được hết á. Vi cũng thích trồng rau sau vườn lắm, nhưng mà chưa có làm gì được hết các bạn ơi. Cho nên cũng ở nhà chơi với những cái cây yêu quý của mình ở trong nhà như vậy này. Chứ nếu mà đợi chỉ có được mùa hè ra đường chơi thôi đó thì buồn lắm. Tại vì mùa đông nó dài quá, cho nên trong nhà Vi cũng phải có những cái cây như vậy để Vi chơi với tụi nó. Thương tụi nó lắm các bạn ơi, mê tụi nó, yêu tụi nó luôn á, giống như là baby của mình vậy đó, mình chăm sóc như baby vậy đó. Thì các bạn thấy không, nó rất rất là đẹp luôn á. Mà Vi thì Vi thích hôi da lá dày hơn, lá cứng hơn, và những cái cành nó phải chắc chắn như vậy nè. Đó, thì cái cây này các bạn thấy không, Vi sẽ không có trồng cho nó rũ xuống, mà Vi sẽ phụ giúp nó với những, bây giờ Vi để đỡ cái chiếc đũa này để cho nó đứng thôi. Nhưng mà vài bữa nữa Vi sẽ đổi một cái dạng khúc gỗ hay là cái gì đó nó cứng cứng để cho cái cây này nó tựa lên, như vậy thì nó sẽ rất là đẹp nè. Các bạn thấy không, nhìn cái dáng của nó giống như là một cái cây bonsai nhỏ nhỏ vậy ha. Vi thích cái kiểu giống vậy nè. Đó, thấy cưng không? Mỗi cái cây hôi da mà ra bông á là mình rất là mừng luôn á các bạn. Bên này thật ra không có phải là dễ trồng và dễ ra hoa, tại vì cái khí hậu nó không có được như Việt Nam. Bởi vậy mỗi lần mà ra hoa như vậy á là mình quý lắm luôn á. Có nhiều bạn giống như nói chứ, trời ơi cái này ở Việt Nam hàng đống có gì đâu mà đặc biệt. Nhưng mà đối với mình thì đặc biệt ha các bạn, cho nên mình cũng muốn chia sẻ cái vui của mình đó cho các bạn xem.
Thì có những bạn mà ở những cái chỗ như mình nè, nước ngoài, bên Mỹ hoặc Canada đó, thì bạn sẽ hiểu được cái vui sướng của mình ha, khi mà cây cối mình nó ra bông, nó ra hoa giống như vậy nha. Nói thiệt nha các bạn, cây này đối với Vi á là bự lắm rồi đó, chứ có những cây collection khác á, Vi chỉ có mua được 2 lá thôi chứ không có nhiều đâu, và cũng chờ dài cổ luôn nó mới ra được cái size vậy đó. Nhưng mà cái size mà mua sẵn như vậy á là khó có mua đây lắm, chỉ có là mua từ nước xa gửi tới thôi thì mới được. Cũng may mắn là cây này khi nó gửi tới nó không có bị gì hết. Nó dĩ nhiên là rễ là từ xa mà mình mua cây gửi tới, lúc nào rễ nó cũng hư hết nha các bạn, nhưng mà mình làm rễ lại không thành vấn đề. Nếu mà cái cây nó vẫn còn khỏe đó thì làm rễ lại thì rất là dễ, nhưng mà nếu cái cây nó bị hư hoặc là nó yếu thì nó sẽ không có đủ energy để mà nó ra rễ nữa thì là chuyện khác. Nhưng mà thường thường mà mình mua cây mà khá lớn như vậy nè là ít khi mà nó bị chết á, rồi ít khi mà mình thất bại mình làm rễ lắm. Ví dụ như mình làm nó không có ra được á thì mình có thể mình cắt ra từng khúc đó, rồi mình cắt ra từng khúc mình làm nó thì nó sẽ dễ hơn. Khi mà mình làm rễ mà Vi để ý nha, nếu mà mình làm hết một cây to đó thì nó sẽ khó hơn, tại vì nó cần nhiều cái energy hơn. Nhưng mà khi mình làm từng khúc, ví dụ như 2 nốt, 1 nốt cũng được, cỡ đó đó thì nó rất là dễ, tại vì cái nhánh nó ngắn á, thì cái nhánh đó nó không có cần nhiều sức để mà nó làm ra rễ đó. Cho nên nếu mà bạn nào mà thấy làm nguyên một cái như vậy khó quá đó thì bạn cứ cắt ra từng khúc bạn làm. Thà bạn làm như vậy á, bạn được nhiều cây ra rễ còn hơn là bạn để một cây mà bạn thấy tình hình nó yếu quá, nó không ra rễ được, nó chết á, thì bạn nên cắt từng khúc ra để bạn làm, để bạn cứu được ha. Nhưng mà cây này thì nó không có cho Vi sự khó khăn gì cả, chỉ có một cái là không có chịu mọc lá gì hết, cứ ngóng nó hoài mà nó không mọc, cái tự nhiên cái đùng phát cái nó mọc ra cái bông. Mọc ra cái bông thì mình cũng rất là mừng luôn. Này, các bạn có thích không? Các bạn nào mà coi video của Vi á mà trồng Hoya collection rồi vậy, các bạn nhớ comment cho Vi biết, chia sẻ viết những cái sưu tầm, đúng rồi, những cái sưu tầm của cẩm cù của bạn cho Vi share với Vi với đó, để mình tham khảo với nhau, mình coi là bạn có cây gì đặc biệt này kia vậy đó, mình có thể tham khảo với nhau cho vui ha. Vi muốn nói với các bạn một cái điều này ha, mà Vi cảm thấy rất là đúng luôn á, Vi để ý rất là nhiều lần ha. Thì khi những cái hoa cẩm cù này nó đang nở như vậy nè các bạn, mình không bao giờ nên tưới phân cho nó nha. Mình tưới phân là hoa của nó sẽ tàn rất là nhanh luôn. Cho nên trong thời gian mà cẩm cù đang ra hoa thì bạn chỉ tưới nước thôi chứ đừng tưới phân nha các bạn. Hoặc nếu mà bạn cho phân là phải thiệt là loãng luôn. Nhưng mà Vi không có cho phân khi mà đang ra hoa. Này các bạn nhìn chùm hoa này này, có những cái hoa nó vẫn chưa tung hết cái cánh ra. Nó là một cái cục như là cục quả cầu vậy đó, to lắm luôn á. Rồi, hôm nay thì Vi trong video này thì Vi share với các bạn cái cây Hoya pachysclada, nó đang mọc hoa rất là đẹp, mùi thơm rất là dễ chịu. Còn cái cách chăm sóc thì đa số cũng giống như cây khác thôi. Trong những video khác thì Vi cũng đã nói rất là nhiều lần cái cách chăm sóc rồi. Thì các bạn có gì các bạn cứ coi những video cũ ha, ánh đèn, cách tưới cây, hoặc là máy phun hơi phụ trợ, hoặc là đèn, hoặc là cái cách mà dăm cành ra rễ đó Vi làm như thế nào. Ở chỗ của Vi nó lạnh thì nhiều khi mình phải phụ trợ thêm những cái hít mát như vậy đó thì nó mới dễ ra rễ ha. Thì các bạn có xem những cái video đó, nếu mà các bạn có thắc mắc gì các bạn cứ comment cho Vi sẽ trả lời những gì Vi biết để giúp đỡ các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã xem video của Vi rất là nhiều luôn. Các bạn like, ủng hộ Vi với, nhớ share và comment cho Vi nha. Thanks for watching guys, and if you like it, please give the thumbs up, share it, comment and subscribe to my channel.
And please hit the notification bell button. Các bạn nhớ nhấn cái chuông luôn nha các bạn, để cập nhật những video mới nhất. Cảm ơn các bạn nhiều. Rồi, bye bye, goodbye and see you next time.